Chào các bạn, mình là Thanh Hải, chuyên sửa chữa, chống thấm và ốp lát gạch men tại thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay mình ốp gạch đá trang trí không ron, sát khít với nhau. Ốp kiểu này chỉ để trang trí bên trong phòng. Và sau đây là toàn bộ quá trình mình ốp gạch đá trang trí ở chùa Ong.
đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.